Chào mừng bạn đã quay trở lại với series nghiệm anime của Golden Time. Trong tập trước, chúng ta đã cùng nhau tham gia vào lễ hội liên hoan vũ điệu Awa. Sau đó, cùng chiêm ngưỡng màn diễn của Coco khi cô ấy nấu ăn với không khí cho Banri. Mở đầu tập 14 này, Banri và nhóm bạn vẫn thường bận vì công việc riêng nên chưa chốt dịp cùng nhau đi du lịch. Riêng Mitsu thì có vẻ cũng bận chuyện cá nhân, nên khi Banri và Takaya rủ cậu thì cậu thường bảo bận, nghĩ rằng cậu ta đã có bạn gái. Ai cũng sẽ nghĩ rằng Mitsu đang theo đuổi Chinami, nhưng cũng chưa chắc chắn. Vì vậy, Coco quyết định rủ Banri cùng nhóm bạn sẽ điều tra xem mối quan hệ tình cảm của Mitsu đang tiến triển như thế nào. Theo cách tối ưu nhất, mọi người cùng nhau nấp ở một góc và canh chừng nhà Chinami để xem cô ấy sẽ ra ngoài khi nào. Họ biết được địa điểm nhà Chinami vì Banri đã từng xin địa chỉ nhà cô ấy để tới và gửi thiệp mời mùa hè. Sau lập luận đầy tính logic của Coco, Chinami cuối cùng cũng xuất hiện. Banri kiếm cớ rằng mọi người muốn thăm nhà Chinami nhân dịp nghỉ hè để tạo bất ngờ. Nhưng Chinami cũng đang rảnh và cô ấy không có việc gì để làm trong ngày hôm nay cả, nên lịch hẹn hay đi đâu đó với ai cũng không có trong kịch bản mà mọi người đã nghĩ tới. Vậy là xong. Mọi người đều không ngờ rằng Chinami hoàn toàn phủ nhận cô ấy vẫn chưa gặp Mitsu lần nào kể từ lúc nghỉ hè. Coco thì liên tục tấu hài, dù vẻ mặt cô không hài chút nào. Chinami thì luôn vô tư và hồn nhiên hùa theo Coco theo cách không giống ai. Mọi người cùng lên phòng của Chinami. Khi đi qua các căn phòng khác, mọi thứ đều trống trơn. Gia đình của cô ấy đã dọn đi để chuyển về nhà cũ để thuận tiện cho công việc. Vì vậy, Chinami hiện tại đành phải sống tự lập ở đây, cũng là để tìm kiếm địa điểm gần trường học hơn. Dù đã từng mong muốn thử sống tự lập, nhưng khi đã ở trong hoàn cảnh như hiện tại thì cô ấy mới thấy nhiều thứ không còn như tưởng tượng, khiến cô sợ hãi và lo lắng thêm. Sau một hồi trò chuyện, Takaya nói rằng họ nên đi biển và vì cậu ấy đã lo phần xe cộ. Và thế là họ quyết định sẽ sớm lên kế hoạch cho chuyến du lịch biển lần này. Sau đó, mọi người cùng rủ nhau đi ăn gà rán, nơi mà Chinami gợi ý rằng cô ấy cũng thường đi với các thành viên ở câu lạc bộ điện ảnh. Không nằm ngoài dự đoán rằng khi tới đó, có thể họ sẽ gặp thành viên của câu lạc bộ điện ảnh. Bỗng nhiên, họ thấy hai người vừa bước vào quán gà rán đó lại chính là Mitsu và Linda. Trong suy nghĩ của mọi người hẳn cũng có thắc mắc liệu rằng Mitsu có đang hẹn hò với Linda chăng? Sau đó, mọi người quyết định tránh mặt hai người họ vì có thể có lý do nào khác và họ không nên làm phiền. Hôm sau, Coco lại tới thăm nhà Chinami, nhưng cô ấy đi một mình. Thoạt nhìn tuy có vẻ mờ ám, nhưng Coco đang thực sự cải trang vì cô ấy nghĩ rằng mình đang làm một nhiệm vụ bí mật, không muốn cho ai biết ngoài Chinami. Coco vẫn không muốn ai hiểu lầm rằng cô ấy và Chinami là bạn bè thân thiết. Thì ra hai người họ dự định chọn đồ tắm và sẽ mặc thử trước để xem bộ nào phù hợp. Chinami cũng có chút thắc mắc về chuyện của Mitsu và Linda và hỏi Coco về chuyện đó, rằng liệu Coco có thêm thông tin nào khác. Nhưng Coco cũng không gặp cả hai người họ từ hôm đó. Các loại chuyện đó qua một bên, lý do mà Coco tới đây còn trọng đại hơn, đó là cả hai người sẽ cùng nhau chọn đồ tắm và Coco đã mất công mang toàn bộ đồ tắm ở nhà tới đây. Coco mong muốn có thể quyến rũ Banri nhất có thể vì cảm giác cậu ấy chưa đổ cô được một nửa. Ngoài ra, lý do mà cô cần thử đồ tắm với Chinami vì không thể để cô ấy mặc trùng với đồ của mình. Và thế là Coco diện một bộ đồ bóng mắt. Chinami nhất quyết từ chối vì nó quá khêu gợi, sợ rằng Coco sẽ để lại ấn tượng khó phai trong lòng mọi người. Về phần Chinami, Coco lại cho rằng cô ấy đang mặc ống cống lên mình thay vì áo tắm. Chinami khuyên rằng Coco không cần phải lo lắng vì Banri rất yêu cô, dù cho Coco vẫn có cảm giác rằng Banri không dám đòi hỏi bất kể điều gì. Coco bày tỏ rằng chỉ muốn Banri hiểu được tình cảm của mình. Thế là Chinami liền gợi ý cho cô ấy một số lời nói khá bạo và có phần hoang dã. Điều đó khiến Chinami đáng sợ hơn so với vẻ ngoài đáng yêu của cô ấy. Coco vẫn luôn cảm thấy bất an rằng liệu Banri có thực sự yêu cô, cậu ấy thực sự là người như thế nào, cậu ấy có đang tìm lại con người cũ của mình và sẽ không biến mất rồi rời xa khỏi Coco chứ. Coco quyết định sẽ bày tỏ hết lòng mình với Banri, không quan tâm bộ áo tắm nữa. Sau đó, hai người họ thử nốt bộ đồ tắm thời học sinh, cụ thể là bộ đồ từ thời cấp sơ chung. Họ vui vẻ cùng nhau ghi lại những kỷ niệm đó bằng ô camera của Chinami. Ở phía bên này, tại phòng của Banri cùng với Mitsu, họ cũng đang chọn đồ tắm cho Banri. Một cái là đồng phục năm 3 sơ chung thuần khiết, cái còn lại là một chiếc văn hóa phẩm độc hại, tương tự như cái mà Mitsu đã mặc ở bữa tiệc vào hôm hai người cùng đi làm thêm. Hai người họ đã dự định mời Linda đi cùng,
nhưng vì cô ấy bận phải về nhà nên họ đã không rủ. Vậy là tập 14 của series nghiệm anime về Golden Time đã hết. Hãy cùng đón chờ tập tiếp theo và tham gia vào hành trình du lịch biển của nhóm Banri nhé. Nếu bạn thấy series này thú vị, hãy nhấn nút like để ủng hộ mình và đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video mới nhất nha. Xin chào và hẹn gặp lại.